Tớ vừa du học nước ngoài về, nhưng đang đi vệ sinh ở sân bay, thì bị ai đó chuốc thuốc, đưa vào khách sạn. Tớ cứ tưởng phen này mất quả thận luôn rồi. Nhưng mơ hồ thấy bóng dáng một cô gái, cùng giọng nói dịu dàng bên tai tớ. Ngoan nào, gọi chị đi. Chị thấy nóng quá. Để chị giúp em hạ nhiệt nhé, được không? Mê man, mùi sữa vẫn thơm như ngày nào. Chị thích lắm. Sáng hôm sau, tớ bị bạn thân gọi điện đánh thức. Cả người mệt mỏi, lại thêm bực mình khi mới dậy. Có gì nói nhanh đi, đừng làm phiền tớ ngủ. Nghe thế, đầu dây bên kia bạn tớ gầm lên tức tối. Cậu về nước sao không báo anh em một tiếng? Đã bảo sẽ đón cậu long trọng. Thế mà cậu tự chuồn mất. Có phải khinh anh em không hả? Nói nhảm, tớ là người như vậy sao? Tớ ngáy ngủ lật người một cái, nhưng bỗng khựng lại. Cảm giác gì đó không đúng, tớ vội kéo chân ra, nhìn xuống một cái. Trời ơi, quần áo tớ đâu mất rồi? Tớ bật dậy ngay lập tức, mắt quét quanh căn phòng lạ lẫm. Sao tớ lại ở khách sạn thế này? Chẳng phải tớ đang ở sân bay sao? Mà chuyện tối qua, sao tớ chẳng nhớ gì hết vậy? Tớ bực bội hét vào điện thoại. Tớ bị người ta chơi một vố rồi. Giang Hàn ngẩn ra một chút. Cậu chưa về nhà à? Cậu đang ở đâu vậy? Tớ biết đâu mà nói. Tớ gửi định vị cho cậu. Cậu tự tìm đi. Cúp máy xong, tớ định kéo chân xuống giường. Nhưng mắt bỗng liếc thấy trên ga giường một vệt màu đỏ sẫm. Tớ giật mình, vội quấn chăn nhảy xuống đất, tìm kiếm khắp sàn nhà. Sao không thấy đâu? Đồ bảo hộ đâu mất rồi? Thế này là toi rồi. Chẳng lẽ tớ sắp lên chức bố thật? Một tiếng sau, có tiếng gõ cửa vang lên. Tớ quần áo tắm mở cửa ra. Chưa kịp để cậu ấy nói, một anh chàng ăn mặc sặc sỡ ngoài cửa lao vào như tên bắn. Cô gái nào đây? Dám làm đại thiếu gia nhà họ Phó sa ngã vậy? Nhìn đống quần áo bị xé tan tành dưới sàn, Giang Hàn trợn mắt ngạc nhiên. Trời ơi, có chuyện thật rồi. Quay đầu lại, cậu ấy thấy tớ mệt mỏi, rồi. Cộng thêm mấy dấu đỏ trên cổ chẳng rửa đi được. Giang Hàn chen thêm một câu. Chơi vui lắm nhỉ? Mặt tớ lúc đỏ lúc trắng. Đừng tin nữa, người ta chạy mất rồi. Giang Hàn tròn mắt kinh ngạc. Vậy mà cũng có người làm chuyện tốt. Không để lại danh tính, cậu còn nhớ cô ấy trông thế nào không? Tớ say xỉn, quên hết rồi. Tớ nghiêm túc nhìn cậu ấy. Cậu đi xem camera khách sạn ngay đi. Phải tìm ra cô gái đó. Giang Hàn thờ đáp. Chỉ là một đêm thôi mà. Cậu là con trai, có thiệt gì đâu. Tìm làm gì chứ? Tớ gầm lên một tiếng, rồi bình tĩnh nói nhỏ. Tớ có thể sắp làm bố. Nghe thế, Giang Hàn, tay chơi lão luyện, hiểu ngay. Trời ơi, bố ơi, cậu bị lừa rồi. Đây chắc chắn là âm mưu. Giang Hàn nghe xong, chuyện này không đùa được, chẳng giống kiểu thông thường chút nào. Nếu một ngày Phó gia bị con rơi tìm tới, với cái đầu cổ hủ của bố tớ, chẳng phải đạp gãy chân tớ luôn sao? Nhưng trong camera khách sạn, hình ảnh cô gái đó bị ai đó xóa sạch. Chẳng tìm được chút dấu vết nào. Tớ nhíu mày, nghiến răng nói, dù là ai đi nữa, tớ nhất định lôi ra cho bằng được. Chuyện này giữ bí mật nhé. Giang Hàn gật đầu chắc nịch. Yên tâm, miệng tớ kín như bưng. Nhưng vừa đưa tớ về nhà xong, cậu ấy đã vội vàng vào nhóm bạn nhắn, chia sẻ bí mật động trời này. Đại thiếu gia họ Phó bị người ta qua mặt, chẳng biết đối phương là ai. Giữ bí mật nhé, ai lộ ra là đồ ngốc. Sau khi mắng Giang Hàn trong nhóm, tớ hào hứng mở cửa biệt thự nhà mình. Bố mẹ ơi, con về rồi đây. Bố tớ ngước mắt nhìn lên. Trong nhà có hai người. Một là bố tớ, nghiêm khắc như mọi khi. Còn người kia là một cô gái trẻ xinh đẹp. Dù hơi lạ mặt, nhưng lại có chút quen quen. Bố tớ hừ một tiếng. Ra nước ngoài có 3 năm, mà tiếng mẹ đẻ cũng quên rồi hả? Thấy có người lạ trong nhà, tớ ngoan ngoãn ngồi xuống sofa, gọi một tiếng bố thật chuẩn. Bố tớ nhìn tớ, ánh mắt nghiêm nghị phá chút buồn. Cô Liễu đừng cười nhé. Đây là con trai út của tôi, vừa từ nước ngoài về. Chẳng ra dáng chút nào. Cô Liễu như yên nhìn gương mặt đẹp trai của tớ, mỉm cười đầy ẩn ý. 3 năm không gặp, lớn lên rồi, nhưng mùi trên người vẫn thế. Vẫn là mùi sữa thoang thoảng. Sau khi Liễu Như Yên rời đi, tớ tò mò không nhịn được, hỏi một câu.
Bố, cô ấy là ai vậy? Con gái của Liễu Diệp Sinh, tập đoàn Liễu Thị. Tớ nhớ lại tin tức lớn ở Long Thành mấy năm qua. Liễu Diệp Sinh chẳng phải mất cách đây 3 năm rồi sao? Bố tớ nheo mắt. Sau khi Liễu Diệp Sinh qua đời, Liễu Như Yên tiếp quản tập đoàn. Ai ngờ không như không suy giảm, mà còn tăng gấp đôi trong 3 năm. Đó mới là điều đáng gờm. Tớ khó hiểu nhìn bố. Thế cô ấy qua tìm bố làm gì? Cô ấy đến đưa thiệp mời. 3 ngày nữa Liễu Thị tổ chức tiệc từ thiện. Danh nghĩa là đưa thiệp, nhưng thật ra muốn hợp tác với nhà mình. Tớ sinh ra trong gia đình kinh doanh, sao lại không hiểu chút mánh khóe này? Bố tớ lúc này dặn dò. Cô gái này không đơn giản. Sau này tránh tiếp xúc nhiều với cô ấy. Dạ, con biết rồi. Không còn người ngoài, tớ thả lòng bản thân, nằm dài ra sofa luôn. Bố tớ quay lại nhìn, lại bắt đầu dạy dỗ. Ngồi không ra ngồi, đứng không ra đứng, cả ngày chỉ biết lông nhông ngoài đường. Nhà họ Phó sao lại sinh ra cậu thế này? Vừa về nhà đã bị mắng một trận. Tớ tức lắm chứ. Ai bảo bố lúc đó không kiềm chế? Lúc sinh con có hỏi ý con chưa? Thằng nhóc này, bố tớ nghẹn họng. Định ném cốc trà vào tớ, nhưng nghĩ lại thì tiếc, nên chỉ hử một tiếng. Tiếp từ thiện 3 ngày nữa, sẽ có nhiều cô gái xinh đẹp. Con đi cùng bố, xem có ai vừa mắt không, rồi cưới về luôn. Tớ nghe mà hoảng. Trời ơi, con phản đối. Anh chị lớn còn chưa cưới mà. Sao đến lượt con được? Con mới 20 tuổi, đời đẹp vừa mới bắt đầu. Sao để chuyện này kéo chân con chứ? Bố tớ đặt cốc trà xuống, vẻ mặt bình thản. Anh cả con 8 năm trước đã lấy bằng đôi ở nước ngoài. Chị con là tiến sĩ tài chính, quản lý tài chính công ty ngon lành. Còn con, mấy năm ở nước ngoài có gì nổi bật không? Tớ hơi xấu hổ. Dù đúng là tớ chẳng có thành tựu gì, nhưng cũng không thể vội vàng cưới xin thế này. Con chẳng muốn dính dáng tới chuyện công ty. Bố không ép con cưới để liên kết được đâu. Dùng con để củng cố vị thế ở Long Thành Á. Con kiên quyết phản đối. Nghe thế, mặt bố tớ tối sầm lại. Đây là con đường con phải đi với tư cách nhà họ Phó, không phải chuyện con muốn hay không. Ngày đầu về nhà, nói chuyện chẳng vui vẻ gì. Vừa vào phòng, điện thoại tớ reo một tiếng. Có ai đó gửi tới một bức ảnh. Trong ảnh, một cô gái quay lưng lại ống kính. Dáng người cô ấy cực kỳ cuốn hút, như một nàng tiên giữa đời thường. Mà người nằm dưới cô ấy chính là tớ, trên giường khách sạn. Tớ hít thở dồn dập. Chuyện tối qua bị cô ta quay video rồi. Sau đó, điện thoại lại nhận thêm vài dòng tin nhắn. Một lấy video, 10 triệu hoặc tối nay, tầng VIP hội quán riêng, cậu hiểu mà. Cậu biết phải làm gì, dám đe dọa tớ sao nổi. Cho lừa đảo mà dám dở với tớ. Tớ lập tức lái siêu xe từ ga rơi ra, bực mình phóng thẳng đi. Tớ muốn xem thử, kẻ nào to gan dám tính kế tớ vậy. Dám giở trò với tớ sao nổi. Này, Giang Hàn, cô gái tối qua tìm được rồi. Gọi vài người đợi tớ dưới hội quán riêng. Vừa về nước đã gặp đủ chuyện. Tớ nắm chặt vô đến lăng siêu xe, cố gắng kìm nén bực bội trong lòng. Nhưng không ngờ, gần tới cổng hội quán, tớ vừa đạp phanh, đợi đèn đỏ xong, xe bị tông một phát, làm tớ bật khỏi ghế luôn. Đầu suýt đập vào kính chắn gió. Tớ tức tối lao xuống xe. Trời ơi, chậm thế mà cũng tông được. Cậu vội đi đâu mà gấp vậy? Xin lỗi, lúc nãy tôi không để ý. Cậu bình tĩnh chút nhé. Một chú trung niên chạy tới, cúi đầu xin lỗi liên tục, làm tớ tức đầy bụng, mà chẳng biết chút vào đâu. Cậu biết lái xe không vậy? Tớ đi ra sau xe nhìn thử. Đuôi siêu xe đã méo mó hết. Còn chiếc râu đến do si tông tớ lại trông ổn hơn xe tớ một chút. Lúc này tớ chỉ muốn tới hội quán tìm cô ta, chẳng dành xử lý mấy chuyện lặt vặt, công khai hay riêng tư. Nhanh lên, làm lỡ việc của tớ. Cậu điên nổi không? Chờ chút, để tôi hỏi ý kiến. Tài xế bước tới cửa sau dâu đến do si, hình như hỏi ý người trong xe. Rồi cửa xe dâu đến do si mở ra, một cô gái bước xuống. Tớ ngước mắt nhìn, thì ra là Liễu Như Yên, người tới nhà đưa thiệp.